Set. Perfect. Let's study together. First word today, okay, is perceptible. Perceptible. That is an adjective. And here for this word, I have a few cases for you to practice. Perceptible, and the opposite of it, that is imperceptible. Perceptible, it means something that you can see. You can see, you can hear, you can feel. It's all about seeing, hearing, and noticing. So that is perceptible. The first word today, perceptible, perceptible, and imperceptible, perceptible, imperceptible. And here we are going to have the word philosophy together, criticism again. Since we study okay difficult words, we need to practice okay for like 3 weeks to finish the very first paragraph, right? This is just okay a small paragraph, the first paragraph and the second paragraph, but we need to practice okay these words so that we will be able to get all the words in hand. The first word today is perceptible. The second one imperceptible, criticism, philosophy. And I am going to type criticism and philosophy in green color parentheses. So here, criticism. The first noun. As we speak of criticism, please okay, think of the word criticize, right? Criticize and critic. Don't forget these words. Here we are going to move to the word philosophy. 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 So let's go. These are the words that I need you guys to practice. All right, perfect. Perceptible, something that can be seen, heard, or noticed. That is perceptible. We have another word for this that is perceived. How do you perceive this, or how do you perceive that? Perceive. Action verb in English. Perceive. You perceive something. It means that you have a belief about something, or you start to think about something that is perceived. After perceived, you can add of the noun in English or something like this. So after perceived, we are going to use a noun in English. How do you perceive English? It means how is it possible for you to have to lay your trust in English? How do you perceive how do you perceive religion? It means how is it possible for you? How can you trust religion? Right? What do you think about religion, or how do you perceive religion? Perceive means the way that you think about something and the way that you trust something. When it comes to the word perceive, it is about you think about that thing. How do you think about that thing? And why do you trust that thing? It's all about trust. It's all about opinions. So that is perceive in English. All right. So wow, we have lots of words together, guys. First word, perceptible, imperceptible, perceive, and philosophy. All right. So I'm gonna be the first one to use these words. Bây giờ thì teacher sẽ mấy cái ca mà trước đây mấy bạn học từ từ cách đây 2 tuần, teacher không có tải trên YouTube, chưa kịp tải nha, chưa kịp tải tại vì nó quá tải, công việc overload ở bên phía bên admin. Cái thứ hai nữa là bên teacher đọc mấy cái cuốn sách này nè, đọc được khoảng 1/3 rồi, tại vì sách này nó có đến 2.000, coi như là 2.300 trang. Thì khi mình đọc như thế này thì bên teacher sẽ lấy những cái từ vựng như thế này ra cho mấy bạn, và sau đó sẽ giúp cho mấy bạn móc xích lại tư duy làm sao mà hiểu được cái đoạn văn, chứ không phải là hiểu theo kiểu khôn lỗi. Hiểu theo kiểu khôn lỗi có nghĩa là dựa vào những cái mẹo nó không thực tế, right? Ok, rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu mình tập thực hành những cái từ vựng cao cấp C1, C2 này vào trong câu văn nói nhé. Philosophy. So this is my first case, guys, for you, okay, to be able to know a way to use these words in situations. So let's go. My first case, my first context is about philosophy. First, the way that I perceive
philosophy is ridiculous, is irrational. Wow. Yeah, irrational. The way that I perceive philosophy is irrational. Because for me, okay, I cannot, I don't, I can't feel that I'm aware of everything that is happening in my life. So somehow my awareness is not is not complete and is not deep. The way that I feel about life is not deep enough for me, okay, to have true feelings about life. That is the reason why when people ask me how I perceive life, when people ask me how I perceive life, how I think about my life, I have no ideas. And when I recognize that I have no ideas, I become aware of my situation, the situation in which I'm not aware of everything that is happening in my life. So that is why I can state to myself that state, S-T-A-T-E, I can make a statement to myself that I can self-state that I don't have the right philosophy of life. What I need in this life is the philosophy of life, my own philosophy of life. Philosophy is not created or composed by other people. Philosophy should be created by ourselves, right? And here, the way that I think about life is going to be the way that I want to live my life. And here, as I have said, I am not aware of much in my life. The level of my awareness is too weak. I cannot force myself to become aware of everything, such as the consequences or the reasons for my behavior or for my actions or for my plans. So if I want to live such a good life, I need to have my own philosophy. And if I want to have my own philosophy, it's all about the way that I perceive life. The way that I perceive life is going to be, again, the way that I think about my life. How I want to live my life is how I perceive life. I perceive my life as moments worth living. I need to live each moment to its fullest meaning. So that is why I need to come up with the right philosophy. And here, some people say that philosophy is imperceptible. That is right. I cannot deny the truth. I cannot deny the truth that philosophy is imperceptible. Philosophy cannot be seen. Philosophy cannot be heard. Philosophy cannot be noticed by eyes. Philosophy cannot be heard by ears. That is true, right? So philosophy is imperceptible. That is true. Okay, that is the truth. That is the fact that I cannot deny. But everything, everything comes into forms, tangible and intangible forms. That is why, life is full of miracles and full of different colors. And here, if we want to live such a good life, we need to perceive life in a right way. Perceive means think. I need to perceive my life in a right way. And I need to have trust, in my own life. So how do I perceive life is how I create philosophy for my own self, right? So that is the situation when it comes to philosophy, imperceptible, unperceived. Như vậy trong cái cách mà teacher vừa mới đưa ra được cái tình huống cho mấy bạn để mấy bạn sử dụng á, thì ở đây cái từ philosophy được gọi là cái triết lý. Và triết lý là gì? Dịch ra tiếng Việt á, thì là coi như là Việt hóa tiếng Anh luôn. Mình không hiểu triết lý là gì. Mấy bạn chỉ cần hiểu là triết lý là cái cách mà mấy bạn muốn sống cuộc sống của mấy bạn, cái cách mà mấy bạn muốn làm cái gì đó theo cái chủ nghĩa cá nhân của mấy bạn, đừng có áp đặt vào cái cộng đồng, cái xã hội trước ha. Mình theo chủ nghĩa cá nhân trước đi. Thì cái từ philosophy nó đang theo cái nghĩa đó. Và bây giờ mình muốn dùng cái từ C2, C1 là perceptible và imperceptible. Dịch ra là imperceptible có nghĩa là không thể nhìn thấy được, giống như là vật vô tri vô giác, không thể nghe thấy được, cũng không thể nhìn được, cũng không thể
cảm nhận được gọi là imperceptible. Thì trong cuộc sống nó sẽ tồn tại hai người, gọi là tất cả mọi thứ nó sẽ tồn tại hai thể. Một thể thứ nhất là có gọi là hữu hình, và thể thứ hai là vô hình. Hữu hình là sờ nắm được thì mình sẽ dùng từ tangible, alright, tangible. Và thể thứ hai là không thể sờ nắm được là intangible, intangible. Thì đây là cái tính từ mà teacher muốn đưa cho mấy bạn để mấy bạn ráp vào luôn. Rồi, ở đây mình đang tạo về một cái, mình đang muốn sử dụng cái thứ nhất là từ philosophy nha. The first word that we need to use is philosophy. Second word, perceptible or imperceptible. Third word that is perceived, tangible, intangible, and irrational. Ok, và khi mấy bạn tạo cái này, mấy bạn phải tạo ra một cái ngữ cảnh mà mấy bạn lòng vào những cái câu này vào. Và muốn lòng câu thì người ta sẽ có một cái cách mà dùng những cái idioms, alright. Idioms ở đây thì mình sẽ thêm vào, ví dụ như là doom and gloom. The word là doom and gloom. Doom and gloom. Doom and gloom. Doom and gloom means bad news and unhappiness. Cái này chỉ đơn giản là bad news and unhappiness. It means doom and gloom. For example, they can say that my life is full of doom and gloom. I cannot get rid of bad news in my life, and I am sinking into the well of unhappiness. I do not create problems. Problems come to me. So they can say that I can be sure that my life is doom and gloom. And since my life is doom and gloom, I need to change the way that I perceive life, the way that I perceive religion. As a person born in September, and the zodiac sign is a Virgo, I need to change everything that I perceive in such a life of mine. The way that I perceive religion is gonna determine, please remember, the way that I perceive religion is gonna determine the way that I trust in my life. For example, if I do not lay trust in religion, I have no religions. I am not gonna believe in anything in my life. I do not have a healthy life. I do not think of karma or the law of causality or be aware of the consequences of my actions. So for me, philosophy is crucial. We need to be aware of our own philosophy. We need to ask ourselves, how do we perceive life? How do we think about life? And how do we lay trust in life? And the way that you lay your trust in your life is gonna depend on your religion. All right, religion is a part of philosophy. How do you want to live your life is your philosophy of life. How do you want to trust your religion is your philosophy of religion. So that is the case. Đây là cái cách mà mình dẫn dắt mấy bạn đi vào những cái tình huống này nhá. Rồi ở đây một lần cuối thì trước khi mình kêu tên của mấy bạn để phân tích, để đưa cho mình cái tình huống mà sử dụng được những cái từ này, mấy bạn thấy ngôi sao không? Đây, những ngôi sao là những cái từ mình phải vận dụng cho cái văn hóa. Những ngôi sao là đây là những cái từ mấy bạn phải vận dụng trong văn hóa. Thì khi mà mấy bạn vận dụng văn hóa, mấy bạn nhớ đưa ra một cái tình huống. Philosophy được gọi là cái cách mà mấy bạn sống cái cuộc sống của mấy bạn, và những cái gì mà có thể nhìn thấy được và nghe được người ta sẽ dùng từ perceptible. Không nhìn thấy được và không nghe được thì dùng từ imperceptible, chứ đừng nói là oh my gosh, I cannot hear it, I cannot hear it, I cannot see it. Đừng, dở lắm. Dùng từ perceptible, imperceptible. Cái này thì mình để lại sau nha. Rồi philosophy được gọi là cái cách mà mấy bạn sống, cái cách mà mấy bạn thể hiện bản thân, cái cách mà mấy bạn làm cái gì đó, the way that you do something in your life, you do anything, that is called philosophy. Khi mà mình muốn sống một cuộc sống mà nó xứng đáng, live a true life, thì cái cách mà mình suy nghĩ về cuộc sống, cách mà mình đặt niềm tin. Cái từ perceive nó có hai nghĩa, it has two meanings. First, you think about something. Second, how you lay trust is, các bạn tin và tưởng vào cái việc gì đấy, và mình suy nghĩ về cái gì đó thì mình sẽ có từ perceive trong tiếng Anh. How do you perceive your life? How do you think about your life?
How do you perceive religion? How is it possible for you today trust in such a religion? Đó, thì cách mà mình nhìn nhận một cái vấn đề gì đó, nhìn nhận nha, có nhìn và có nhận dạng ra, có nhận thức ra thì người ta sẽ dùng từ perceive, rất là hay. Perceive, perceptible, okay, là irrelevant to each other, nó không có liên quan gì đến nhau luôn. Rồi tangible và intangible. Tangible things, intangible things do include idea. Rồi bây giờ mấy bạn đưa tình huống nhau tiếp theo làm rồi. So let's go. Okay, the first person that I want to hear, okay, is Bill. Oh my gosh, nhớ hơn là nhớ hơn, okay, you are on and off all the time, right? All right, let's go. Okay, sorry, Crazy first. Crazy, let's listen to Crazy, please. Crazy, when you are speaking, I have a right to cutting your presentation because I need to ask you several questions to make sure that you understand everything that I have said, or I have taught. So let's go, Crazy. Show me your work. Let's go. Can I have some minute to think? Just come up with the idea, because in examinations we have no time to think. You should come up with ideas. Just look at the picture and come up with ideas, right? Just look at the picture. Look at the picture and come up with ideas. Don't spend too much time on thinking. Think about religion. Think about your life problems. That is it. So when we are waiting for Crazy, okay, we need to come to another student. Let's go, Bill. Show me yours. So, Bill. Tạo ra một tình huống có gì đâu. Muốn học lên cao cấp mà tư duy không có là hơi lạc đề rồi đó các bạn. Đây, bây giờ mình tạo ra tình huống ha. Bây giờ mình làm sao mình tư duy được một cái vấn đề rất là dễ này. Thứ nhất là mình có thể nói về gọi là cái trong cuộc sống á, người ta hay gọi là bạn hiểu gì về cuộc sống của bạn. Bạn hiểu như thế nào về cuộc sống của bạn? Làm sao bạn có thể tin tưởng được một cái tôn giáo? Tại sao chúng ta lại cần có tôn giáo? Thì đây mấy bạn sẽ dùng được cái từ perceive trong cái tình huống này. How do you perceive your life? Tại sao tôi lại cần phải suy nghĩ về cái cuộc sống của tôi? Nếu tôi không nhận thức được vấn đề thì mấy bạn nhớ đến cái từ nhận thức là aware of, đúng không? Nếu tôi không có suy nghĩ về cuộc sống của tôi thì tôi không nhận thức cái gì trong cuộc sống. Tôi không nhận thức được cái gì, tôi cần có cái gì trong cuộc sống, tôi cần có thành công, tôi cần có hạnh phúc, thì làm sao có được thành công và hạnh phúc? Thì cái cách mà bạn suy nghĩ về cuộc sống đó mấy bạn lòng được cái chữ perceive nè. How do I perceive my life? Thì bây giờ mình đưa cái chữ đó vào trong cái cách mà mình lập tình huống. Bây giờ tôi muốn hạnh phúc, tôi muốn thành công, tôi muốn thành đạt, thì cách bạn suy nghĩ về hạnh phúc là như thế nào? How do you perceive happiness? How do you perceive accomplishment? How do you perceive success? Thì cách mà mình suy nghĩ về hạnh phúc, cách mà mình suy nghĩ về cái sự thành công, nó sẽ như thế nào? Nó sẽ quyết định cái cách mà các bạn sống cuộc sống của các bạn. Thì cái từ quyết định trước đây học là cái giống gì? Cái từ quyết định mà con người quyết định cái gì? Con người quyết định là cái gì? I decide to do something, I make a decision to do something, I come to a decision to do something. That is called, okay, deciding. Còn mà cái mà vật, còn mà đứng sau từ quyết định mà nó nói về sự việc, alright, it's gonna be determine the consequence, determines, okay, a piece of information determines something. So after determining, okay, we need to use a noun, and a noun here, okay, it's about things, it's about situation, it's about anything except people, right? Except people. Rồi như vậy ở đây, bây giờ mình sẽ dẫn dắt cho mấy bạn làm ha. Nói về cuộc sống, let's talk about life. When I talk about life, I'm going to talk about how I want my life to be. Khi mình nói về cuộc sống thì mình phải nói về mình muốn cái cuộc sống của mình như thế nào. Và nói về cuộc sống chỉ có hai cái: thành công và hạnh phúc, hoặc là yên bình đi ha, ba cái này: peace, happiness and achievement. Như vậy bây giờ mình định nghĩa cái achievement là gì, mình nhìn nhận cái achievement là gì. Khi mà nhìn nhận trong tiếng Anh có nghĩa là mình nhìn cái sự việc đó và mình nhận thức ra. How do I view achievement? How do I perceive achievement? Cái cách mà tôi perceive, cách mà tôi nhìn nhận cái thành tựu trong cuộc sống, và cái cách mà tôi sẽ hoạt động, cái cách mà tôi sẽ sống cuộc sống của tôi, cái cách mà tôi sẽ làm việc và tôi học để tôi đạt được cái gì đó trong cuộc sống của tôi. Thì đó, how I perceive, okay, achievement is going to be a way, okay, for me to work, to live and to study.
Và cái cách mà tôi nhìn nhận cuộc sống cũng là được gọi là cái triết lý. Mà tại sao tôi cần có philosophy, tại sao tôi cần có cái triết lý trong cuộc sống? Nếu mà tôi không có philosophy, tôi không có triết lý trong cuộc sống thì tôi không biết rằng là tôi sẽ sống như thế nào và tôi muốn sống cuộc sống của tôi như thế nào. How I want to live my life and how I want my life to be, right? So that is the way for you to talk in this situation. Và khi mà tôi muốn có được cái triết lý thì làm sao để có triết lý trong cuộc sống, làm sao để có cái cách sống cái triết lý, có nghĩa là cái cách mà các bạn làm cái gì đó là triết lý. Như vậy how can I create a philosophy? It's all about awareness. Nó thuộc về cái sự nhận thức. Nếu mà tôi nhận thức được vấn đề thì tôi sẽ có được cách suy nghĩ đúng đắn về vấn đề đó. If I'm aware of the problem, I'm gonna develop a right way to think about the problem. And if I'm aware of the problem, I am gonna be conscious of everything that is going on in my life. Như vậy khi mà mình nói về cái triết lý thì mình nói về cái sự nhận thức, cách mà tôi nhìn nhận cái cuộc sống của tôi như thế nào, how I believe, how I perceive my life, là cái cách mà tôi sẽ sống cuộc sống của tôi. Khi mà tôi nhìn nhận được cuộc sống là tôi nhận thức được cái vấn đề, tôi nhận thức được, to be aware of, tôi nhận thức được và tôi tỉnh táo, conscious, mình tỉnh, cái tâm thức của mình tỉnh lên là conscious. Tôi tỉnh, tôi thức tỉnh, I'm conscious, chứ tôi không phải là bất tỉnh, là unconscious. Và vậy khi mà tôi thức tỉnh thì tôi bắt đầu nhận thức ra tất cả mọi thứ trong cuộc sống của tôi sẽ hình thành được cái triết lý riêng của cuộc đời tôi, philosophy of life. Cái triết lý riêng của cuộc đời tôi là cái cách mà tôi muốn sống cuộc sống của tôi và cái cách mà tôi muốn bản thân tôi làm việc như thế nào. Đó, mình có thể lòng được với cái từ philosophy này. Nhưng mà khi mà nói về cái sự nhận thức là awareness, khi nói về cái triết lý thì cái triết lý sống không thể nào mà có thể nghe thấy mà nhìn được. So you can say that sometimes philosophy, sorry, not sometimes, philosophy is imperceptible. Hoặc là cái tôn giáo thì không thể nào mà nghe, không thể nào nhìn được. Religion is imperceptible. Như vậy tại sao mọi người cần có tôn giáo? Why do people need to have religion? Why do people need to have religious trust in their heart? Tại sao mọi người cần có cái niềm tin về tôn giáo trong trái tim của họ? Nếu họ không nhìn nhận tôn giáo một cách đúng đắn, if they do not perceive religion in the right way, thì cái cách mà họ suy nghĩ nó sẽ quyết định rồi cái cách mà họ sẽ sống cuộc đời của họ. Họ không có tôn giáo thì họ không có sự tôn trọng cho mọi người. They do not have they do not have they do not show the right respects for other people. Như vậy khi mà không có tôn giáo, không có niềm tin, no trust, no belief, no respects, alright, no awareness of consequences, không có tôn giáo, không có niềm tin, không có cái sự nhận thức về hậu quả, không có cái sự nhận thức về nghiệp quả, là nghiệp quả học rồi nha. Nghiệp quả là cái từ là karma, và không có sự nhận thức về luật nhân quả, the law of causality, thì lúc đó họ sẽ xem tất cả những cái sự chỉ trích là những cái điều mà chống đối họ. They consider the criticism, every criticism as as sayings that go against the nature, their nature. Nghĩa thứ nhất là thiên nhiên, còn nghĩa thứ hai là cái bản chất con người của mình, cái tính con trong con người của mình, thì người ta sẽ gọi là oh my nature, oh that is my nature, mà phải lòng một cái ngữ cảnh thì mới ra được cái nghĩa nhé, chứ không phải là tự nhiên oh I'm talking about my nature. My nature là cái giống gì? I'm talking about the way that I live my life. I'm talking about my own self. My own self. Khi cái từ nature mình phải đưa một cái ngữ cảnh thì mình mới lòng cái từ nature vô. Dùng những từ vựng cao cấp thì mình phải cao tay thì mình mới đủ cái trình mà mình đưa nó vào. Rồi đó là cách mà mình dẫn dắt cho mấy bạn imperceptible, philosophy, criticism, perceive này. Rồi bây giờ đến cái từ gọi là doom and gloom. Thì vì mình nói là oh my gosh, I have received so too much bad news in my life. Every day, I wake up, I open my eyes, I cannot hear anything nice. I just receive just too much bad news from everyone in my life. And I think that everybody in my life brings me trouble. They do not bring anything else but trouble. So they can say that my life is full of doom and gloom, but I'm proud to say that
I'm such a person who is willing to deal with everything that is going on in my life. I will not quit. I will not give up on my dream. I will not give up on myself. I will not give up just because of my destiny. I can change the destiny by my own actions. Vì vậy khi mình nói là cái cuộc sống của tôi, cái ngày của tôi nó toàn là những cái tin tức tồi tệ, nó toàn là bất hạnh và tồi tệ. Như vậy khi mình nói là cái ngày của tôi nó bất hạnh và nó toàn là những cái tin tồi tệ thì doom and gloom là đang nói chức năng là danh từ nha, đang nói chức năng là danh từ, that is a noun in English. Như vậy khi mà mình đưa cái doom and gloom như thì mình phải như thế nào? Mình đưa cái doom and gloom như cái câu nói của mình là mình không có được là tự nhiên nói là my life is full of doom and gloom and I feel very sad. Khỏi thi luôn, thi IELTS là đạt rớt chắc. Thì IELTS không rớt đâu, nói vậy nói được 2-3 câu cũng được IELTS 5.0 thôi. Dễ dàng cái mục nào cho 5.5 được thêm 3-4 câu được 6.0 nhiều. Cho nên thì ở đây mình muốn đưa những cái từ này vào thì mình phải tạo từ ngữ cảnh Korea context. So here you can say that cuộc sống của mình ok nó rất là doom and gloom. Cái này là danh từ như vậy là full of doom and gloom, hoặc là ok I have I have I have I have come through okay a few of doom and gloom in my life or some of doom and gloom. Đó thì mấy bạn phải đưa cái từ này vào. Bây giờ đưa sao ha? Nãy giờ bây giờ cái trời nói rồi nha, cái imperceptible là cái trời đã giải thích rồi ha. Không phải là giải thích mà đưa ra được cái lập luận để cho mấy bạn biết cách sử dụng luôn. Cái philosophy là triết lý, lên Google dịch triết lý là gì rồi nó ra cho cái chủ nghĩa Marx lên nên là chủ nghĩa gì luôn không hiểu. Triết lý trong tiếng Anh mở cái dictionary của Cambridge ra, oh the way that I want to live my life, the way that I want to study, the way that I want to work, xong hết. Ok, perceive là nhìn nhận là gì, là dùng hai mắt nhìn xong là nhận thức ra xong rồi bắt đầu nó giác ngộ. Alright, I use my eyes to look at okay everything, I use my eyes to view everything. Mình nhìn vào là look at, nhìn là chỉ nhìn thôi. Tôi nhìn bạn là tôi nhìn thôi chứ chưa chắc là tôi hiểu bạn. Còn nhìn mà quan sát ok để mình đưa ra được quan điểm, được perspective luôn. Thì khi tôi nhìn là mình sẽ dùng nhìn và quan sát nè. I observe là quan sát, nhưng mà observe nó nghe mang theo kiểu là I carefully look at something, rất là kinh khủng. Mình quan sát giống như là mình đang dùng con mắt của mình đó. Mình nhìn chằm chằm vào luôn là I observe, it means I stare at, you stare at, S-T-A-R-E, right? I observe everything. No, I view, I try to view the whole picture of your situation, and I can see that. I can come to the vivid awareness of the consequences of your situation. Vì khi mà mình nhìn nhận là mình sẽ dùng từ view, mà thay vì dùng từ view thì mình sẽ dùng từ perceive. Mà khi mà mình nhìn nhận ra cái gì đó thì mình sẽ đi đến được cái sự nhận thức cụ thể về cái gì đó. Nhận thức cụ thể, nhận thức rõ ràng, thì cái từ rõ ràng là mấy bạn hay gọi là clear, đi thông quan, đi hải quan, clear xong hết. Clear đừng dùng nhá, clear dùng là giống như học sinh học cấp 1, 2, cấp 3 dùng. Mà bây giờ mình nói cái từ rõ ràng, mình phải dùng được cái từ này ha, đưa từ này ra tí nữa dứt từ đó ha, trong cái văn nói ha, chứ phải đưa ra để chơi ha. Vivid, alright, vivid được gọi là clear đó, mà trái nghĩa với vivid được gọi là vague, được gọi là nó rất là mờ mờ ảo ảo, nó không có rõ ràng, được gọi là vague. Mà nó rõ ràng thì người ta sẽ dùng từ vivid, right? Rồi bắt đầu đưa vào cái doom and gloom nè. Đấy, đọc cái idiom again, just look at this idiom, it looks so ridiculous, right? So they can say that doom and gloom. So this is my situation, guys. Or I can say that, oh yeah, today, okay, I have come through lots of things in my life, and I have come to an appropriate, affirm, okay, confirmation that my day, okay, is such doom and gloom, because everything that I have faced is full of trash. Okay, in other words, I can call my day as trash day. Sometimes today I have lost trust in the way that I work. And some people come to my office. They keep asking me about the way that I feel, the way that I perceive English. I just want to tell people that I do not have any specific answers when it comes to the way of me, okay, being aware of my English usage.
The way that you use your English is gonna be okay. The way that you train yourself every day to study it. So when it comes to English, for today only, I can say that every class of mine today is doom and gloom. The class, okay, every student in the class brings bad news to me. They do not inform me of any good news. They just say that, oh teacher, I have failed, okay, the math test. Oh teacher, I have done so wrong in my class, something like that. So my students just make my day become worse and worse. That is the reason why, if you ask me about the philosophy for the way that I want to live my life today, I can say that my own philosophy for today is vague, because okay, my own philosophy for today is vague, it's not vivid, because I'm negatively impacted by the thoughts of my students. So that is the way that you create a situation. That is the way that you talk. Alright, teacher vừa mới đưa ra một cái tình huống trong tiếng Anh nha, doom and gloom rồi nha. Mấy bạn cứ nói một cái câu mà bây giờ làm sao xài doom and gloom. Cái này là danh từ doom and gloom, doom and gloom là danh từ chứ không phải là tính từ. Như vậy khi mình xài danh từ thì mình biết nhấn mạnh cho danh từ thì mình xài chữ such nhé, such nhấn mạnh cho nó, hoặc là cái cuộc sống trong một ngày đó nó thật là tồi tệ và thối nát theo kiểu mà nhiều cái tin tức cực kỳ kinh khủng và những cái sự bất hạnh là unhappiness, thì mình có thể nói doom and gloom đó. Như vậy khi mà mình nói cái ngày của mình nó tồi tệ thì mình phải đưa ra được cái nguyên nhân và cái hậu quả của cái ngày đó và tại sao nó là như vậy. Thì khi mấy bạn nói doom and gloom, mấy bạn phải nói sử dụng được cái tính từ thêm là nó cái cảm xúc của mấy bạn, cái nhận thức của mấy bạn nó có cụ thể rõ ràng hay không, nó có vivid hay không, hay là nó vague, alright, vague là unclear, right? Và nhớ xài được cái từ decide và determine nhé. Alright, let's go. I need to listen to you guys, alright, because I keep talking for like more than okay 30 minutes already. So let's go with the very first person. And guys, please remember, when you are speaking, I have a right to cut in your presentation. I have a right to interrupt you. And I have a right, okay, to stop you, or to stop you from talking, right? So here, let's go, guys. Let's go. But the first person that I want to hear is Bill. Let's go from Bill first, and then it comes to Crazy, Zahan, and Young later. Let's go, Bill. Show me your situation, please. The direct criticisms are outright perceptible when I can perceive that my philosophy is not accepted. However, sometimes I just pay no attention to them because my philosophy is simply my own way to relish and perform in my own life. It closely irrational when I have to exist without my own target and way to live. The tangible gloom continuously come every day when my philosophy is refuted. When people conceive that my way of life is failed, but I just want to live in my own way. Yeah, that's all. First thing first, whenever it comes to the very first time, we always make mistakes, and mistakes are acceptable, right? Mistakes are acceptable for growth and development and awareness. All right, Bill, okay, for the very first time, but today, okay, you have made such a good presentation, but the presentation contains lots of errors in pronunciation, in grammar. It's okay, because the first time is like this, it's good.
And here, okay, first of all, I love the way that you use the word relish. Relish, all right? Relish, leash, no, relish. Relish means enjoy something. That is C2 English. Very good, very good. Thanks a lot for finding the word. I relish something. It means I enjoy something. I like something very much. For example, for me, I relish difficulty in my life because from difficulties, I have learned a lot of valuable lessons. Without difficulties, I cannot self-teach myself to become such a better person. So I love the word that you use. I love the way that you use the word relish. And the second word that is the second sentence, my way of life is failed. Wow. If you are not sure about the way that you use your grammar, you need to give more sentences to back it up what the meaning of the sentence that you wanna convey. For example, you say that my way of life is failed, but you need to show the listeners how do you come to awareness that your life is a failure to you, right? My way of life is failed. Khi mình đưa ra một cái câu mà mình chưa chắc về cái ngữ pháp thì cái cách nào mà mình để mình cứu vãn cái tình hình khi mình đi thi, giải thích, phân tích. Bây giờ mình nói ra một câu mình không chắc ngữ pháp, có cái gì đâu, nói sai thì nói lại, đúng không? Nói sai thì nói lại, nói không rõ thì nói ra cho nó rõ. Khi mấy bạn dùng cái câu mà my way of life is failed, là cái câu này nó hơi lạ, nó hơi kỳ kỳ, nó không có rõ nghĩa. Không rõ nghĩa có từ rất là hay. Bây giờ mình cho thêm từ nữa ha. Ambiguous. Trời, ambiguous. Từ này nó mê ly luôn á bạn ơi. Ambiguous. Đây, từ này rõ nghĩa, cái gì mà nghĩa nó quá nhiều nghĩa, too many meanings are in it, are in one word, or are in one sentence. You can say that, oh, the sentence is ambiguous. I cannot understand the key meaning of this sentence. Đó là vậy. Rồi, ở đây my way of life, khi nói một câu mà mình cảm giác được là cái câu không rõ thì mình phải thêm ý vô, show me more ideas, show me more sentences, so that you will be able to persuade me to understand the way that you want me to understand, okay, your presentation. Just give me more ideas, right? Live in my own way. It's all about the pronunciation, Bill. You need to work on your pronunciation. This is not irrational. This is not right. This is rare, irrational, right? Irrational. Irrational. It means that not using a reason. It's not clear thinking. That is irrational, right? Okay, so here let's go. Và bây giờ thì Bill chuẩn bị lại nhé, để nói lại nhé. Thứ nhất là phải work on cái pronunciation, phải làm việc lại trên cái phát âm. Cái thứ hai là những cái câu nó không rõ nghĩa như thế này. My way of life, có rất nhiều câu không rõ nghĩa, mình mới chỉ bóc ra một câu thôi nhé. My way of life is spelled là cái cách mà tôi sống. My way of life, cái cách mà tôi sống. Ok, mình fail người nào đó có nghĩa là mình cho người nào đó rớt. I fail you, I have failed you in your speaking test because your pronunciation is full of mistakes, for example. Như vậy khi mình fail người nào đó là mình cho người đấy rớt, mình đánh rớt người đấy. But here my way of life is failed. No, when you are talking about other things, okay, and okay, irrelevant to grades or scores, you should use failure. You can use fail for academic situations, but you cannot use fail for daily life situations. For daily life, for the topics, we use the word failure. Dành cho những cái gì mà nói về cuộc sống không có liên quan gì đến điểm số, không có liên quan gì đến đánh rớt, thì mình sẽ dùng từ failure. Cái cuộc sống, cách mà tôi sống thật là sự thất bại, hoặc là một cái sự thất bại đi. My way of life is such a failure. Và tại sao mình dùng từ such ở đây, đọc là my way of life is failure, nghe nó không có nhấn nhá. No emphasis. Okay, no emphasis is used in your sentence. If you do not have any emphasis in your sentence, people are not going to pay attention to the key meaning of yours. Mình phải có nhấn nhá, và khi mình nhấn thì mình sẽ xài có chút such để nhấn cho danh từ, so để nhấn cho tính từ. Như vậy ngữ pháp rất là quan trọng trong văn nói nha. Rồi
phát âm quan trọng chứ. I live my old way, nó khác với là I live in my own way, right? I live in my old way is different from I live in my own way. If you say I live in my old way, that means that when I hear you say this sentence, I'm gonna understand that you want to live your life as the way that you have, that you want to live your life as the way that you lived 20 years ago. So that is the reason why you say that you want to live in your old way. But if you say that I want to live in my own way, it means that this is you just want to live, okay, because you want to live this way. Nobody can force you to live that way. So that is live your life, okay, the way that you want. All right. Khi mình dùng từ là live, cái live in my own way, O-W-N, I live in my own way. Có nghĩa là mình sống cái cuộc sống theo cái cách của mình. Còn I want to live in my old way là mình sống cuộc sống theo cái cách cũ trước đây mình đã sống. Thì đó lý do sự pronunciation nó rất là matters. Okay, the pronunciation matters a lot in speaking. So Bill, okay, please prepare your situation. And guys, okay, when you listen to your friends presenting, please learn from your friends' mistake. The best thing in studying is learning from your friends' mistake. That is the best thing. Please remember. Right. All right, Bill, please prepare. Okay, re-prepare your talk again. Let's come to Crazy and John and Young. Please listen to Crazy, okay, to get more ideas. And please learn from your friend's mistake. Let's go, Crazy. Show me your presentation. My situation is in my daily life, I often encounter the moments that challenge my understanding of the world, and sometimes I feel it's irrational to worry about things I can't control. So I try to perceive the beauty around me, like a laughter of friends and the warmth of my family. This terrible experience give me comfort and grounding. So especially when the life filled with doom and gloom. Yet I also find the strength in the intangible feeling of hope and trust that give me through times. By focusing on what really matters, I learn to appreciate both the visible and invisible aspect of my life. That's all. All right. Oh my gosh, I adjust. Okay. All right, Crazy, okay. So, and especially this is the mistake that I need to warn you. Yeah, when you use especially, just say especially, don't use so with especially, because it's not right. And tough times, okay, you need to make your presentation clearer, more vivid. Because when I listen to your presentation, I cannot feel anything, Crazy. I can't feel anything. I cannot have the right sentiment for your presentation. So please, okay, try to make it more vivid, right? Please prepare your situation again and try to make everything more vivid in pronunciation, vivid in your idea. When you say, okay, such a long sentence, you need to have some backup sentences, and those backup sentences must be short so that you can persuade me, okay, to listen more, get to your talk, and I will be able to understand everything that you say in the talk. But if you keep talking like this, your sentence is very long. Your sentence is long, but you have no emphasis. You have no way to emphasize the key content, right? So here, please, okay, re-prepare. Cái bài của Gracie với lại bài Bill thì nó giống nhau, là thứ nhất là cái cách mà dùng câu khá dài. Câu dài là tốt, nhưng nó sẽ đúng chuẩn là tốt, truly good. Khi nào? Khi mà cái câu dài đó, khi mình nói ra nó giúp cho cái người nghe đó hiểu được cái câu của mình, hiểu trọn vẹn hoặc là hiểu một phần nào đó cũng tốt.
Nhưng mà khi mình nói câu dài ra nhiều quá mà người ta cố gắng người ta nghe nhưng mà người ta đuối trong cách người ta nghe, thì cái câu dài đó nó vô tình nó làm cho cái điểm của nó rớt xuống. Thì ở đây ok, please okay, pay more attention to your long sentences. Như vậy mình phải chú ý cái câu dài của mình. Khi mình làm cái câu dài thì mình phải có back up sentences, mình phải có những cái câu ngắn để mình back up, để mình hỗ trợ ngược lại cái câu dài. Mình đưa một cái nhận định nhưng mà mình phải đặt cái trường hợp của mình vào trong cái cách mà người ta nghe. You need to put yourself okay in the listener's shoe. Mình phải đặt cái tâm mình vào trong cái người nghe đó. Put ai đó in ai đó shoe, có nghĩa là đặt tâm vào cái người nghe đó để coi coi cái người nghe đó hiểu hay không, cái câu của mình nói nó như thế nào. Đừng có đánh giá quá cao về người nghe nha. Do not regard your listener as the person who is proficiency in English. Just think of your listener as a normal person, right? Okay, Bill and Gracie, please prepare and try to give me try to present your work to me again for the second time. So let's go on to Zahan, please. Zahan, please speak up. Show me your situation. Okay. My philosophy is living happily and happily, but my student life don't let me to do that because after 12 years going to school, I have to have a final test. So before to do the test, I have to perceive my future life. That I have to do something to make money for my mom. So I have to determine my score, and I don't want to have a doom and gloom after do the test. So I have to learn a lot, and I want to have a high score in the finals test. Yeah, so that's it. All right, Zahan, you cannot say that I do not want to have a doom and gloom. I don't have a doom and gloom. No, you cannot say like this. Doom and gloom is right. If you say I do not have, I don't want to have bad news. I don't want to receive bad news. I don't want to be okay. I don't want to be put in a situation full of unhappiness. You cannot say. You can use have for bad news. Have for bad news is okay, but you cannot use have for doom and gloom. I don't want to have doom and gloom. No, you should say that I don't want to face. I don't want to have a day full of doom and glooms. So how to use doom and gloom? A day with doom and gloom, a day full of doom and gloom, a situation full of doom and gloom. Okay, a case with doom and gloom, with a little of doom and gloom, with some doom and gloom, with a lot of doom and gloom, full of doom and gloom. So the way for you to use doom and gloom is full of worth, all right? And don't directly use doom and gloom after an action verb. It's gonna sound really weird, right? Okay, so first it's all about doom and gloom. And second, all right, I determine my score. You say I determine my score. No, what determines your score? A person cannot determine. You cannot use determine between a person and score like this. You should say more. Instead of using a person, you can use a thing, because thing determines thing. Don't say person determine things. It's gonna sound incoherent. Nó sẽ làm cho cái câu văn của mình nó nghe nó không có được mượt á. Người quyết định hành động gì, còn khi mà nói về người quyết định cái này cái kia thì mình phải xem coi cái yếu tố gì liên quan đến con người mà nó quyết định cái sự việc này. Như vậy cách dùng đúng của determine thì mấy bạn có nhớ là cái sự việc này nó quyết định cái sự việc này. Còn bây giờ mình muốn nói về con người nó quyết định cái điểm số, thì cái yếu tố gì trong con người quyết định điểm số. Giống như là mình có thể nói là cái sự tập trung của mình nó quyết định điểm số, hoặc là cái gọi là cái kiến thức của mình nó hấp thụ được bao nhiêu, cái kiến thức của mình nó quyết định điểm số đó, hoặc là cái kỹ năng của mình giải quyết bài tập nó quyết định điểm số.
Thì khi mà mấy bạn muốn dùng là people determine something, don't say people because it's gonna make everything sound really inappropriate. Khi mình dùng cái từ mà con người nó quyết định, con người quyết định sự việc sự vật á, thì đừng dùng determine nha. Nó đi ngược lại cái gốc của từ là decide. I decide my score, but I don't say I determine my scores, right? Decide nó có hai cách dùng. Decide to có nghĩa là mình quyết định làm cái gì đó. Decide to là tôi quyết định làm cái gì đấy. Còn decide cộng trực tiếp với danh từ được, tại vì mình quyết định cái sự vật đó, con người quyết định sự vật đó. Như vậy decide sẽ cộng với danh từ là khi con người quyết định cái sự vật đó. Decide cộng với to là khi con người quyết định làm cái gì đó. Còn mà sự việc, quyết định sự việc thì người ta sẽ dùng từ determine, right? So I decide my scores because I am a person who does the test. You are not a person who does the test, so you cannot decide my score, right? You are not the person, but you are not me. I am the one of the who do my test, right? So I am the person who decides my score. Đó, decide sẽ dùng cho danh từ là con người quyết định cái gì đó, còn sự việc, quyết định sự việc thì mình sẽ dùng từ determine. Please be careful. Đây là chỉ hai từ thôi. Decide gốc dùng là gì? Decide to do something. Người quyết định làm gì? Decide to do something. Người quyết định sự việc gì? Người decide cộng trực tiếp với danh từ. Còn sự việc, quyết định sự việc như thế nào? Sự việc determine sự việc. Đó là gì? Very good. Mà tại vì cái gốc em chưa có dò hết cái từ decide trong cái Cambridge Dictionary, như vậy cho nên thì em cứ nhớ là cái quyết định mà đứng phía sau là sự việc thì em cứ lầm tưởng là determine. Cái này là cách đánh lừa nè. Đằng sau thì decide được dùng danh từ luôn, nhưng mà người ta ít dùng thôi. Ít dùng không phải là sai, ít dùng là do mình không có kiến thức, chưa có đi tìm cái kiến thức này nên mình không có dùng được. Mà hãy nhớ nha, decide to, decide danh từ trong tiếng Anh. Alright, very good, great. Zahan, but you need to work on your presentation again and please give it to me. And guys, okay, if you represent for the second time, please, okay, please take up the topic of religion, take up the topic of knowledge, take up the topic of experience in your talk. Như vậy khi mà mình thuyết trình lại thì mình có thể kết hợp với những cái topic như là kiến thức tôn giáo để mình nói được những cái từ vựng hôm nay nha. Alright, Nhã Hân, okay, show me your work please. Let's go, Nhã Hân. I used to think about how I will live to be successful, happy, or get many achievements. In my opinion, if you want to live well, I think you should know a little about philosophy of life, but not necessarily based on philosophy completely, because philosophy can only help you receive life partly or a certain aspect. The rest is how you live and how you perceive society. For example, of a philosophy of life, you may receive many criticism in life, but that is also a stepping stone for you to success. You take those criticism to make a motivation for you to be better. And that's all. And that's all. And that's all. You should say and that's all. Don't say and then we're gonna wait for you to finish your sentence. Okay, so what is wrong with your presentation? Your English is not English anymore. Your English is Asian English. It's Vietnamese English. Right now it's called Viglish. You are speaking Viglish. You are not speaking English, right? This is Viglish. This is not English. Because every word coming out of your mouth is pronounced with
the Vietnamese intonation. So please, okay, try to speak the right English. And do not raise your voice. Do not raise your voice too much. Because whenever you speak, your words are just okay, your words are just pronounced in a wrong way. And here in a word that you are pronouncing, it has a lot of syllables, and the very last syllable of your word is the moment when you decide to raise your voice. Do not raise your voice whenever it comes to the last syllable of your word. The last syllable or any kinds of syllables in a word should be pronounced accurately, should be pronounced in the right way. We don't need to raise our voice too much. Do not raise your voice all the time when you end a word, because in this presentation everything works really well. The content is perfect, the grammar is nice, all right, and the way that you use the word philosophy and any other words on the screen are perfect. But the only problem here is your pronunciation, your intonation. Pronunciation means this word contains these numbers of syllables, and where do I raise my voice, where do I lower my voice, that is called pronunciation. And the way that you raise your voice, the way that you lower your voice, the way that you that you raise your voice at this syllable or raise your voice at that syllable is called intonation. So you have to pay attention to your pronunciation, and please make sure that you are speaking English, not English, right? Như vậy ở đây thì cái cách mà Nhã Hương em đang nói là cách này gọi là Việt liệt, là gọi là tiếng Anh của người Việt mà, English, chứ không phải là tiếng Anh của người Anh là English nữa. Và tại sao nói như thế? Tại vì cái cách mà em raise voice, cách mà em nâng giọng và cách mà em xuống giọng là lower voice á, là em luôn luôn nâng giọng theo kiểu mà cái gọi là cái dấu sắc của người Việt của mình á. Cứ một chữ một chữ thì cái âm cuối cùng là em luôn luôn nâng giọng em lên, thì nó rất là kỳ nha, nó rất là kỳ và kỳ luôn. Cho nên mình phải cần chuyển hóa nó lại. Bây giờ làm lại để sao, để chi, để cho cái âm tiết của mình nó khi mà mình nói nó sẽ khác với lại khi mà mình đọc một chữ. Ví dụ mấy bạn bắt lỗi người ta, tự nhiên người ta đọc cái chữ này, người ta đang nói tiếng Việt, cái đầu người ta đọc qua cái chữ này, thế là cái miệng nó sẽ bị liễu. Thì cho nên cái người ta khi nói tiếng Anh mà qua tiếng Việt và tiếng Việt qua tiếng Anh thì nó sẽ bị liễu. Alright, when I speak English and then the next minute I turn to Vietnamese, and then the next minute I switch myself from speaking English to speaking Vietnamese, and then I speak Vietnamese again. It means that I switch from English to Vietnamese and from Vietnamese to English. I will be able to make a few mistakes in the pronunciation, but that mistake is acceptable because I am using two languages in my speaking. But here you guys you use only one language in your speaking, so you shouldn't make mistakes. Khi mình sử dụng tiếng Việt và tiếng Anh song song như thế này thì khi mình nói qua tiếng Anh và tiếng Việt lại, tiếng Việt và tiếng Anh lại á, thì nó sẽ có một số lượng từ vựng sai. Nhưng mà khi mình phát âm sai thì mình sẽ chỉnh, đúng không? Còn đây mấy bạn nói tiếng Anh không mà mấy bạn vẫn sai, là do mấy bạn không có thực tập ở nhà này. Như vậy khi mà những cái âm mà nó tiết ra một chữ không được quyền một cái lúc mà cái âm cuối của chữ cứ lên giọng, tại vì cái âm cuối của chữ mà cứ lên giọng như thế này cực kỳ nguy hiểm. Mấy bạn cứ lên giọng cái âm cuối thì mấy bạn sẽ như thế nào? Nó sẽ nghe ra tiếng Anh của người châu Á. Mình không có cần học tiếng Anh của châu Á, mình học tiếng Anh chuẩn. Mình cứ chuẩn trước đây rồi sau đó mình like như thế nào cũng được. Mình phải cần có cái gốc, cái rễ cho nó chuẩn. Thì lúc đó sau đó mình like như thế nào cũng được, chứ đừng có nói cái gốc nó không cần. Chỉ cần nói người ta hiểu đúng, nói người ta hiểu, sau đó đi bán vé số luôn, và đi chạy xe Grab này, hoặc là đi vô nhà hàng khách sạn ở quận nhất quận 3 bán, thế thôi. Còn mà muốn chuẩn hóa mà về sau thất nghiệp này thì có nghiệp khác để làm thì phải chuẩn, right? Rồi ở đây Nhã Hân nhớ nha, cái câu của em, tất cả những cái câu trong cái bài văn của em nói rất là chuẩn, rất là hay, và em xin cái từ philosophy này luôn, cực kỳ hay, nhưng mà có cái pronunciation nó rất là tệ, cho nên bây giờ phải làm lại hết. Okay, please try to present again. Alright guys, please double check the second link on Zalo. We will study English in another class
which is at 8:20. Right now it is 8:20 already. So please double check the second link on your Zoom. All right, so I'm gonna end this kind of Zoom.